Okay, let's see what we're gonna do today. Did you get the hair dye? Em mới nhuộm tóc à? Ah, good. Everyone should look beautiful, right? Of course. Ai mà chẳng muốn đẹp hơn? Who doesn't want to look beautiful? Now let's do chemistry today, shall we? You just put a lot of chemicals there, yeah? Okay, now hôm nay sẽ học về the periodic table of elements, periodic properties of elements. Đó là nói về hôm nay sẽ học về bảng tuần hoàn nha, tính chất mang tính mà nó tuần hoàn, tính chất tuần hoàn của những nguyên tố. Atomic radius nói về cái bán kính của nguyên tử, atomic radius. Ionization potential đó là về cái thế năng của ion, năng lượng ion hóa gì đó. Ionization potential or ionization energy. Electron affinity nó là cái độ ái lực electron, ý là cái độ hấp dẫn của một nguyên tố đối với cái electron đó. Or độ âm điện, electronegativity, same thing. Metallic character, tính chất kim loại, and of course non-metal character as well, tính chất phi kim, non là không, phi. So next one is the relationships between electronic structure, position in the periodic table, and element properties. Tiếp tục nó sẽ là mối quan hệ giữa cái cấu hình electron nè, vị trí trong bảng tuần hoàn và những tính chất nguyên tố. Alright, we will try to cover it today. I mean, try to. Now, so we learned about periodic table in the last lesson. Bài hôm trước thì mình đã học về cái bảng tuần hoàn rồi, nhưng mà we can go deeper now. So let's first talk about atomic radius, bán kính nguyên tử. Bán kính nguyên tử thì sao? So basically, how big the atoms are. How big the atom is, cái nguyên tử nó to nhỏ thế nào, nó sẽ dựa vào cái bán kính của nó. We talk about ionization potential. Ionization potential, which is thế năng ion, tức là cái năng lượng ion hóa, or ionization energy. Ionization energy. And next one is electron negativity or electron affinity. Affinity, ái lực electron. Ái yêu, love. Ái means the love. Ái lực means like the force that attract, the force of attraction, cái lực mà hấp dẫn. The force of attraction. So electron and affinity, ái lực electrons is similar to electron negativity. Còn gọi là độ âm điện. Electron negativity, okay. Thì bữa trước là ngay cái mấy bài đầu thầy đã giảng là electron negativity là gì rồi, độ âm điện là gì. You remember what electron negativity is? Louder. Okay. No. Nó là cái khả năng
để mà một nguyên tử có thể hấp dẫn electron từ bất kỳ chỗ nào không cần biết, nhưng miễn sao là độ hấp dẫn của một cái nguyên tố và nguyên tử đối với electron xung quanh nó, độ âm điện càng lớn, lực hấp dẫn, độ hấp dẫn càng lớn, thôi không? So basically, electronegativity is just how attractive an atom or element is to electrons around it. So how attractive atoms or elements are to electrons around it. Cái sự mà hấp dẫn, cái sự hấp dẫn của những cái nguyên tử hoặc là nguyên tố đối với những cái electrons mà bám xung quanh nó. Nó gọi là độ âm điện. Okay. Now, so what else do we have? We have metallic character. Metallic character. Let's just write it here. Metallic. Tiếng âm 2 nha. Metallic character. Nó gọi là tính kim loại. Tính kim loại. So metallic character. You have to see if it's metallic or it's non-metal. Nó kim loại hay phi kim? Metallic or non-metallic. Okay. The relationship between something we'll talk about later, okay? But now let's talk about these things. Okay. Let me draw a table again. One, two, and then transition. 3, 4, 5, 6, 7, and then 8. So basically, I don't draw lines very well, so basically, what do we have here? Group 1A. Let's just say these are period, chu kỳ, and this is groups. Đây là nhóm. So first we have 1A. What's the name of 1A? Tên của nhóm 1A là kim loại kim, right? How do you say that in English? Alkaline metal. Alkaline metal. Alkaline metal. Nhóm 2. And you go group 2. 2A. Kim thổ. How do you say that in English? Thổ là đất. Thổ means earth. So alkaline earth metal. Alkaline earth metal. Okay. Group 3A. We have group 4A, group 5A, group 6A, group 7A, and group 8A. What's the name of group 8A? Something that doesn't react with anything else. Quý hiếm, yes. But what's the name in English? What's the English name? Là hiếm nha, chỉ quý thôi. It's not rare. It's just
Don't react with anything else. Don't hang out with any common people. Không chơi những người dân, thứ dân bình thường. Quý tộc, noble. So they are called noble gas. Khí quý tộc. Tại vì nó không có phản ứng cái gì hết á. They do not react anything else. Nhưng nó không có hiếm nha. It's not rare. It's just noble. Okay, group 7A. What's the name? No! 7A. 7A. 7A, what's the name of the group? Tạo ra muối, to create, to generate salt. The name start with an H. Bắt đầu với chữ H. Halogen, very good. We don't need to know about the name of these other ones. Okay, but what I mean is we have, okay, group 1, there's nothing. Okay, period 1, there's nothing much. Period 2, okay, we're going to start with hydrogen. Group 2, we start with lithium. And basically, we start with lithium. Okay, can you check their atomic radius? Search the atomic radius. Cái hình, and just search for it online, atomic radius. Yes, just search for atomic radius and you will see that. There you go. There, this picture. Alright, so as you can see, from the left to the right is decreasing. The bên trái bên phải nó giảm xuống, and as you go down, it increases. So atomic radius tend to increase, right? Or decrease? Decrease. From left to right. From left to right. Atomic radius increases. Tại sao vậy? Why? Why from left to right, the atomic radius increases? So check the electron configuration. Mình phải kiểm tra cái cấu hình electron của nó. Here you have 1s2, 2s1, right? Beryllium, 1s2, 2s2. Move on. You have boron, 1s2, 2s2, 2p1. And if you move on, you see carbon, 1s2, 2s2, and 2p2. And just increasing, keep increasing, right? Nitrogen, 1s2, 2s2, 2p. Fluorine. Tại vì cái lớp ngoài cùng nó có 5 nè. So the outermost shell has 5 already. So group 5 này, you see? 5 means how many electrons are there in the outermost shell? Outermost shell, cái lớp ngoài cùng, bao nhiêu electron nó chính là cái tên của cái nhóm đó luôn. Nhóm bao nhiêu? Next one we have hydrogen and then I forgot. What's the next one? Sorry? Oxygen, very good. So oxygen to be 4. Next one is fluorine. It's 1s2, 2s2 to be 5. And the last one, what is the first? What is the second noble gas? We have helium.
Neon, right? Neon. Very good. Hey. Neon. It's 1s2, 2s2, 2s6. There you go. Rồi bây giờ cái câu hỏi đặt ra, the question now is why from the left to the right atomic radius increases? Tại sao từ bên trái bên phải cái bán kính nguyên tử nó lại tăng lên? Nó có liên quan gì với cái này không? In order to understand this, you have to understand what makes the atom. Để hiểu được điều này phải hiểu được cái gì nó tạo ra cái atom. So, yes, nhưng mà tại sao nó cũng tăng lên, nó làm cái phần tử tăng tốc lại. Why if you have more electron in the atomic shell, why is the atom getting smaller? Okay, think about this one. And you have A. You can find an electron in this region, right? Cái vùng mà mình có thể tìm được cái electron này. This is called the shell, okay? This is a nucleus. Cái này là cái vùng nucleus này. Nó có 3 electron, 3 cái proton bên trong, 3 protons inside, and outside you have the electron shell. Cái shell, cái vỏ ngoài cùng have electrons. But remember, electron is negatively charged, right? Negatively or positively charged. Electron mang điện âm nha. Electrons is negatively charged. And protons are positively charged. So it means they attract each other. Nó sẽ hấp dẫn nhau. Attract each other. Thì sao? So what does it mean? Nó hút nhau ấy. Then we will try to attract each other. So if you go on and you look at something like this. Now you have 5. Let's say that you can say the regions that you can find electrons. Cái vùng mà mình có thể tìm cái electron nó gọi là cái shell bên ngoài á, is the outer shell, becomes smaller, right? Because you have more positive inside, you have more negative outside. They attract each other more, right? Nó bị hút vào nhau. So basically, they are attracted more to the inside, right? Đó là lý do đó. This is the reason. So the more electrons and protons, the smaller the atom. Nó càng nhiều electron và proton thì cái atom nó càng nhỏ lại. Because of this, you know. Because of increased attraction force between them. Tại vì sao? Tại vì nó tăng cái lực hấp dẫn giữa cái electron và cái protons. Due to the những âm đầu nha, is the increase in attraction force. Là sự gia tăng về lực hấp dẫn thôi. Due to the increase những âm đầu tự nhân từ is a noun. The increase in attraction force. So that explains why from the left to the right you have the atomic radius decreases. Đó. Bây giờ tại sao càng từ bên trái bên phải
atomic radius nó giảm. Ok, vậy thì tại sao từ nhóm 1 lên đến cái nhóm sau, tại sao nó lại càng tăng? Why it's increased from period, why increase from period 1, 2, 3, 4, the atomic radius increases. So if you go from top to bottom, atomic radius increases. Tại sao? Đơn giản là nó có nhiều lớp electron không thôi, nó bao phủ dày đặc lên thôi. It's very simple. Why when you go from top to bottom, the atomic radius increases? Because here you have more shells surrounding the nucleus. More shells, có nhiều lớp hơn. More shells of electrons surround the nucleus. Leads to the increase in atomic radius. Ok. Rồi thì càng nhiều lớp nó bám xung quanh thì nó phải càng tăng về cái độ dày thôi. The more shells of electrons. Mặc dù nó cũng bị hút đấy, nó tăng bị hút, nhưng mà em cũng phải nhận một điều đó là nó cũng tăng cái độ dày luôn. So even though more electrons, yes, it means it's attracted to the center, but you have more shell as well. Bây giờ chúng ta có nhiều cái lớp hơn. Thì sao? Có nhiều không gian hơn. And remember that electrons, if you keep them in a small space, they repel each other. Nếu mà electron em giữ nó trong một không gian nhỏ như thế này, nó cũng sẽ đẩy nhau, tại vì nó là điện âm mà, cho nên nó sẽ có một cái giới hạn nào đó, nó không thể nào quá nhỏ được. So basically there is a limit, có một cái giới hạn to how small the atomic radius can be. So as you go down here, you have more shells. Nó cứ đắt giờ thôi. You have more shells, so that's why when you go from top to bottom, the atomic radius increases. Chỉ đơn giản như thế. Just that simple. Có lý do tại sao cái thang máy biết xíu là như một đống người chen vô, ở trong đó nó nhiều phòng, nhiều khi nó rộng thanh thang không có hàng vào. Tại sao? That's the reason why a small elevator attracts so many people. But big rooms sometimes do not attract anyone. So the same situation happens here, you see? Small attracts a lot. Bigger ones, sometimes not that much. However, of course, there's a limit. Đương nhiên có một cái giới hạn là nó thay nhỏ mức nào. There's a limit to how small the atomic radius can be. So you can see going down increases, yeah. Một số cái nó trùng lặp nè, có một số cái nó trùng lặp về cái độ mà lớn nè. Nhưng mà nhìn chung từ trái qua phải là tăng, là giảm. từ trên xuống dưới là tăng. Okay. That's about atomic radius. Let's talk about ionization potential. Can you search for that one? Ionization potential. Sorry?
Ionization potential. Ionization potential. Yeah, just search for that. How do I erase this name? Let's see now. Ionization energy increases. Năng lượng ion hóa. Okay, just from left to right increases, from bottom to top increases. So from the left to right, ionization energy increases, and from bottom to top, ionization energy increases. I like to write increase. I don't want to write decrease because everyone want their money to increase, right? Thích viết là increase, không biết viết decrease. Anyway, so what is ionization energy? Vậy thì năng lượng ion hóa là cái gì? Can you search for that as well? Cái định nghĩa. Anh cần search cái định nghĩa đó. Ionization energy, can you read it? Năng lượng cần thiết để bắt một điện tử, tức là electron á, từ nguyên tử hay phân tử đó ở trạng thái cơ khí cơ bản. Okay, so basically that's the Vietnamese definition. But what is the ionization potential? Ionization potential, or we also call it ionization energy as well. Cũng gọi là ionization energy, is the energy required to, là cái năng lượng được cần để làm gì? Is the energy required to remove, nó loại bỏ cái gì? To remove one electrons, một điện tích là one electrons. To remove one electrons from an atom, từ một nguyên tử, trong trạng thái cơ bản, in its ground state. Trạng thái ground là đất đó. Cơ bản đất, ground state. Trạng thái cơ bản của nó, trạng thái cơ bản là khí, nó là ground state and gas. Anyway, so it means that, like for example, for lithium, you have 1s, 2s1, right? So the ionization energy is the energy required to remove these electrons. Đó, cái năng lượng cần để mà nó loại cái electron này ngoài cùng á, đá ra. So basically, what should you have if you remove one electron? Bây giờ loại bỏ một e ra đi. So you have lithium ion. Zero. Khi mất một electron đi, em mất một cái phần âm đi thì em sẽ dương hơn. So when you lose something negative, you become more positive. When you
give up the negative people in your life. You become more positive. Đúng rồi, triết lý sống. Khi em bỏ đi những người tiêu cực trong cuộc sống, em sẽ tích cực hơn. Done. Okay, one more example. Like the athlete. Okay, maybe I should do example of the maybe beryllium. One S2, 2S2. So of course you can. Thực sự là nó có thể có khả năng là nó remove hai cái lần này. Thực sự là khả năng mình remove hai cái lần. But if you remove one electrons only, you have beryllium cation. That's một cái beryllium cation. Cation. So 1s2, 2s1, isn't it? Say again? They can remove two, of course. Nó có bước 2 nữa. You can also remove this one as well. Nó sẽ gọi là năng lượng ion hóa thứ hai. So basically, this is called first ionization energy. Năng lượng ion hóa thứ nhất là để loại bỏ cái electron mà đầu tiên. Thì nó sẽ có năng lượng ion hóa thứ hai. We will have the second ionization energy to remove the second electrons. And the third, fourth, and fifth, you know. Nó có năng lượng ion hóa thứ nhất, 2, 3, 4, 5 gì đó vân vân. Nhưng chúng ta chỉ nhắm vào cái năng lượng ion hóa thứ nhất thôi. We only focus on the first ionization energy, or we call it ionization potential. Nó chỉ hỏi đơn giản vậy thôi. Nhưng mà thật sự là nó phải remove nhiều cái lắm. They can remove so many electrons. Okay. Now, let me continue. Say again? Có. Về lý thuyết có thể remove hết được luôn. In theory, you can remove so many things. Và nó tạo được những cái ion mà khá bự. You can create a lot of things. So let me move on to boron. 1s2, 2s2, 2p1. Okay. Actually, to remove these electrons is easier than to remove these electrons. Trong chương trình A-level, người ta sẽ có một cái người ta giải thích được tại sao. Đó là remove cái này nó dễ dàng hơn remove cái này. Cái này, tại vì cái này nó đã đều rồi, nó đã gọi là stable, nó đã ổn định rồi. So actually in the A-level program, they will say that removing an electrons from here is actually easier than removing an electron from there, because this orbital, cái orbital này, this orbital is stable already. Cho nên nó dẫn điều gì? Cái năng lượng ion hóa của cái boron này nó lại nhỏ hơn cái beryllium chút xíu. Tại vì nó cần ít năng lượng hơn để remove cái này so với lại remove cái này. Actually, you can see that the Tran is like this. The Tran is like this. 1, 2, and then drop down a bit. 3, and then 4, 5, 6, 7, and then 8. It's like this. The Tran nó giống như này. The Tran is similar. It's like this. Nhưng mà để làm đơn giản hóa, người ta sẽ cái cho như từ bên trái bên phải là đặt. The Tran is actually like this in the A-level book. But to make it simple for you and to make your life easier, làm cuộc đời nó dễ dàng hơn, we just say from left to right, ionization energy increases. Okay? Để muốn nói rõ hơn thôi, just want to tell you even like that. Now,
So we should have boron plus, and then 1s2, 2s2 to be 0. Trống rỗng luôn nha. So it's to be 0 is empty. Okay, as we move on, we have carbon, nitrogen, oxygen, something like that. Carbon, two P2, right? So 2P2, you see. So you will remove this. This is the last electron I put in there. Đây là cái electron cuối cùng là cô đọng. Tức là nếu mà dùng cái năng lượng ion hóa, nó sẽ remove cái này, nó sẽ remove cái ion mà cái electron cuối cùng mà mình đặt vô. So the last electrons I put in there in the electron configuration will be the one that is removed when we talk about ionization energy. So you will remove one electrons, you will have something similar like this. To P1. But the question is, why is it getting more and more difficult? Why does it require more energy to remove the last electrons as you move on from left to right? Câu hỏi là gì? Tại sao nó lại trở nên khó hơn? When you go from the left to the right, đi từ bên trái bên phải. To remove the last electron from it. Để mà loại bỏ một electron từ nó. Talk about this one. 2s1. You have a lonely electrons here on a new shell, second shell. Bây giờ cái lithium này có một cái electron nó độc thân lonely ở trong một cái phân lớp mới từ 2s. Okay, so it's very easy to lose this one to come back to something stable like this, right? Rất là dễ dàng để mà mất cái electron này để nó quay trở lại một cái gì đó nó stable, nó quay trở về một cái gì đó mà nó bền hơn. Because here this is a full shell. Chỗ này chúng ta có một cái lớp mà nó đầy nhóc rồi, nó đầy thì nó ổn định. If it's full, it's stable. Okay. How about beryllium? It's harder because here it's already stable, right? Cái này nó đã bền sẵn rồi, cho nên nó khó hơn để loại bỏ cái electron này. It will be harder to remove these electrons. So that's why you see you need more energy. Cho nên mình mới cần nhiều năng lượng hơn. Đó, lên 2 rồi. From 2 to 3, you see, this is a lonely electrons again in a 2p shell. Đây là một cái electron mà nó độc thân ở trong cái phân lớp 2p. So it's easier to get out, to come back to this stable 2s, right? Nó sẽ dễ dàng đi ra được để nó quay trở về cái 2s ở đây mà nó ổn định. Right? There you go. So that explains why the energy decreases a bit, right? Nhưng mà câu hỏi đặt ra tại sao giữa 1 và 3 cái 3 nó lại cần nhiều năng lượng hơn để loại bỏ electron đó xong cái 1. Why here to remove these electrons it takes more energy than remove this one? Hãy nghĩ về chuyện đó chính là cái lượng proton có sẵn trong cái hạt nhân của nó là 5, đúng không? Này 5 electron thì là proton nó là 5, còn này có 3 electron, còn này là proton là 3, tức là sao? Cái độ hấp dẫn, cái proton nó hút vô lại, cho nên nó hút vô lại để em kéo nó ra, em phải tốn nhiều năng lượng hơn, phải
shielding effect. Shielding effect. Hiệu ứng ép riêng đấy. Shielding effect. So I was talking about shielding effect. So if you have more electrons, you also have more proton as well. And what does it mean? The more attraction force between them, càng nhiều electron càng nhiều protons, và nó sẽ có nghĩa là càng nhiều lực hấp dẫn giữa chúng với nhau. So it means it is harder and harder, càng ngày càng khó hơn, to remove one electron from an atom. So it means you need more energy to do that. Đơn giản như vậy. Just like that. Okay, as you move on, you see you need much more energy. Okay, let me move on to nitrogen. 1s2, 2s2, 2p3, and of course you can, in theory, you can remove like all 5 electrons. Về lý thuyết em có thể loại bỏ được tất cả tổng cộng 5 electron rồi. But we only talk about one now. Mà chúng ta chỉ nói có một cái thôi. And this is this one. So you will have n plus, and then 1s2, 2s2, and then 2p2, isn't it? And you move on, and you'll see oxygen. Sorry, I'm a bit slow now, but thầy hơi chậm chỗ này, sorry. Nhưng mà phải nói rõ cho mọi người hiểu. It's 4, right? 2p4. So minus 1e. So you have O minus. One S2, 2s2, 2p3. Đúng ra là cái chỗ này, cái chỗ này á, là nó phải rớt xuống, cái số 5 nó phải rớt xuống chút xíu, số 6. I think it's dropped down a little bit to 6 here and then go to 7. It has to drop down a little bit from 6 to 7. Tại vì sao? Nhóm 6 để loại bỏ cái electron này, nó đang đầy rồi. Cái này thì nó sẽ tận ít năng lượng hơn là loại bỏ cái electron trên đây số 5. Đừng có đầy nè. Here it's already full, so removing this electron, it's how can I say, harder than removing this one, I think. Six. Nó sẽ khó hơn cái gì? Oh yeah, harder to remove. Because you need more energy to remove something that is already stable. Cái gì nó bền sẵn rồi, nó cần nhiều năng lượng hơn để remove nó. Okay, and move on. F, and then neon. When they have like full already. So neon, it's like should be 6 already. Ở bên neon nó 2/6 rồi, bây giờ nó đã rất bền rồi. So it's already it's 2s2. You see here, 8 electrons. It achieved a full octet already. Nó gọi là cấu hình bát tử, bát là star, octa.
full octet là nó gọi là gì ta? Vì có gì ta? Cái gì mà đầy á, 8 cái là đầy á. Nói chung đạt được 8 là ổn, okay? As long as it achieves like 8 electrons, it is stable, very stable. So is it easy to remove these last electrons? Có dễ dàng để mà loại bỏ một cái electron này không? Một khi nó đã quá stable rồi, cực kỳ khó cho nên rất là cần nhiều năng lượng. So for neon, a noble gas, it's extremely hard to remove these last electrons because it's already achieved a full octet, very, very stable. They don't want to move. Không muốn di chuyển đâu, không muốn đi đâu. Cũng giống như một người ổn định quá rồi, không muốn đi đâu, sướng quá rồi thì đâu có muốn thay đổi. Trong cuộc đời, it's like that. Life's like that. If you have too many things already, you don't want to change. It doesn't even matter now how much energy required. Người ta nói đúng, vượt sướng khó là vượt khó. So actually, yeah, it's some life philosophy. Yeah. Chỉ một chút xíu triết lý. Okay, anyway. Right, that's from left to right increases. Now, why from bottom to top increases? Vậy tại sao đi? Tại sao đi từ bên dưới này lên trên nó lại tăng cái năng lượng ion hóa? Think about. Nhiều lớp hơn đúng không? There are more shells. So what does it mean? Nếu mà nhiều shell hơn thì sao? Đơn giản lắm. So if you look at this is a nucleus, okay? Một cái nucleus. Bây giờ có lớp 1 này, lớp 2 này, lớp 3 này, lớp 4 này. So với lại cái như vậy. Thì đương nhiên là cái này nó xa lắm luôn á, thì nó sẽ không được bảo vệ bởi cái lực hút của cái proton bên cạnh đây right? Nhiều lắm bằng cái này, cho nên là đương nhiên là nó càng đi xuống càng nhiều lớp thì nó sẽ càng dễ dàng để mà nó remove cái này, tức là nó càng ít năng lượng hơn. Tức là từ cái bottom này thì em đi lên từ từ nó giảm cái số lượng cell đi thì là năng lượng ion hóa cần là nhiều hơn. So basically it's very simple. If you look at the bottom left, đáy bên trái of the table, there are so many shells, có nhiều shell lắm, nhiều lớp lắm. The last electron is very far away from the nucleus. Electron cuối cùng nó rất là xa khỏi nucleus. So they're not protected very well, nó không được bảo vệ tốt lắm. The attraction force between the protons in the nucleus and the electrons is very weak. Cái lực hấp dẫn giữa cái proton bên trong cái nguyên tử và cái electron nó rất là yếu. So it's very easy to remove these electrons. And it means you need a very small amount of ionization energy. Tức là cần một lượng năng lượng ion hóa rất là thấp để loại bỏ này. Compared to this one, very well protected, you see. Nó rất là dễ, nó rất là bị được bảo vệ bởi cái nucleus này rất là gần. It's very near to the nucleus, very well protected. So it's much harder to remove these electrons. Sẽ khó hơn nhiều để mà loại bỏ electron này ra. This is called, again, một lần nữa nó gọi là gì? Shielding effect. Okay. Shielding effect. Nó đơn giản thôi. Cái hồi nãy á,
mới là khó hơn. From the left to the right is actually harder to explain. Từ trái sang bên phải sẽ khó để mà giải thích hơn. Nhưng mà đơn giản một điều là em cứ vẽ khối hình electron ra là giải thích được. Just draw the electron configuration out and you can explain. From bottom to top, just draw it out like this. Cứ vẽ ra là người ta sẽ biết là em hiểu. Just draw it out and they will know that you understand it. Okay. Now, bây giờ, what time is it? 11. Okay, good. Check from time to time. It's still being recorded. Interesting. Okay, got it. Okay, electron affinity. Okay, check what is electron affinity, please. You need a break now? Okay, just... I forgot which school you're from. Sorry? Oh, Long is a good school. I mean, in high school? I think I heard of that school too. It was also a good school. Second, electron affinity. Ái lượng điện tử, electron affinity, là năng lượng gì? Là năng lượng đường, là năng lượng đường một nguyên tử trung điện tử cô lập hấp thụ khi có một điện tử được theo vào lý ion. I just basically click on here. The English one is much better. Lượng năng lượng được giải phóng ra khi một electron được theo vào neutron atoms to form a negatively charged ion. Okay, năng lượng để phóng thích ra. So basically, talk about where's that? So this is not the same thing, okay? Nó cũng chẳng phải cùng một thứ đâu. It's not the same thing. Electron negativity is basically how attractive atoms or elements are to electrons around it. Thực sự mà nói thì nghĩ là em không có cần thiết để biết electron affinity luôn. Nó không có ứng dụng gì mấy. In medicine, we do not need to know electron affinity that much. All we need to focus on is electron negativity. And as you can see, nó có theo một cái chiều giống như này. Electron negativity increases as you go from left to the right, and as you go from bottom to top. So fluorine is the one with the highest. You remember 4.0. Fluorine with 4.0 is the one element with the highest electron negativity. Okay. As you go from the left to the right, electron negativity increases, and from bottom to top, it also increases. And we can explain that with the help of electron configuration. Mình theo cái giải thích nó bằng cách mà vẽ nó ra cái electron configuration. So think about this one. 2p5, right? 2p5. And then 2s2 as well. So look at this one. It wants to gain more electrons in here, not losing its electrons. Thực sự là cái fluorine này nó muốn đạt được thêm một electron để trở thành cái hiếm cho nó cân bằng, đúng không? Hơn là so với nó muốn mất đi này.
cho nên sẽ rất là dễ dàng để mà nó thu hút một cái electron nào đó để mà nó đạt được cái điểm này, rất dễ dàng luôn á. Nó muốn thêm mà cho nên là cái độ âm điện nó rất là cao. For this fluorine, it wants to achieve one more electrons to achieve the full octet, đạt được cái full octet, the full octet of the noble gas. So it means that fluorine is extremely attractive to electrons around it. Nó rất là attractive với những electron xung quanh nó luôn. So that's why 4.0, the highest in the whole periodic table, cao nhất trong nguyên cái bảng công này luôn. Okay, how about lithium? 1s2, 2s1. For lithium, either you can gain more L1 electrons or lose this electron to go back to this one to be stable. Có hai cách. Thứ nhất là nhận được thêm electron cho nên nó ổn, hoặc là cách thứ hai đó là mất đi electron để mà biến cái này nó ổn định hơn. Nhưng lithium nó sẽ không hấp dẫn lắm với electron. Tại sao? Tại vì nó muốn mất đi cái này hơn là nó hút electron vô nó. Cho nên là lithium nó sẽ có độ âm điện thấp hơn nhiều so với là fluorine. Để nó muốn mất này đi mà, chứ đâu muốn thêm. Nó muốn quay trở về này thôi, chứ nó đâu có muốn thêm cái đâu. Lithium doesn't want to have one more electrons. It wants to lose electrons. That's why it doesn't have a high electron activity compared to this one. So that's why from the left to the right, electron negativity increases. Vậy tại sao từ đáy lên trên này nó lại gia tăng? So why from bottom to top electron negativity increases? Cái nhiều màu hơn tác dụng gì? If it has more shell, what is the effect of that? Nhiều vòng tức là có rất là nhiều với một đống electron xung quanh này luôn. Thì liệu nó muốn có thêm electron không? Không có mở thì chợ cũng đông. Nó đâu có muốn thêm đâu, cho nên là nó độ âm điện rất là thấp. So when you have a lot of shells as you are at the bottom of the periodic table, there are a lot of electrons, lots of electrons flying around. Rất là nhiều electron bay xung quanh luôn. So it doesn't really want to have one more electrons. That's why bottom left has very low electronegativity. Đó, đó là lý do tại sao cái phía dưới bên trái của bã tuần hoàn có độ âm điện rất thấp. Why is you move up it increases? Tại sao lúc đi lên nó lại tăng? Sorry. Hồi nãy nói chung nó cái khoa học hơn á, thì tại sao là nếu có nhiều electron hơn là không muốn nhận thêm electron là tại vì nó đẩy electron đẩy nhau mà, nó không muốn nhận thêm đâu. So to say it scientifically, if you have a lot of shells, a lot of electrons, there's a lot of repulsion. So repel is a verb. Repulsion is a noun. Sự đẩy. Repulsion. There's that repulsion. Okay, so a lot of repulsion. It doesn't really want one more electrons. Nó không thực sự muốn có thêm một electron, nó muốn đẩy ra thôi. So that's why very low electron activity there. But why when you move up here, less shells, the electron activity increases? Tại sao? Ít vòng hơn thì nó gần gũi với cái nucleus hơn.
chứng tỏ là cái proton nó vẫn có cái lực hấp dẫn với những electron xung quanh đó nhiều hơn. Tức là sao? Electrons from outside are easily attracted to the nucleus if there's not many electrons around. Electron từ bên ngoài nó dễ dàng bị hút vào cái nucleus vốn có chứa protons nếu mà không có nhiều cái phần electron xung quanh. Think about this one. If you like someone and there's not many people around him, you can more likely get him to be your boyfriend or girlfriend. Đúng rồi. Bây giờ thích ai đó nhưng mà lại không có nhiều đối tượng xung quanh người đó thì rất là dễ dàng vô rình người đó hơn. Còn trường hợp là thì sao? You have an idol. You have an idol with lots of fans around. Is it easy to get to that idol? No. There you go. Có một idol mà rất nhiều fan xung quanh, fan hâm mộ xung quanh thì đâu có dễ dàng tiếp cận nó được đâu. So, just understand it like that, okay? Now, let's talk about electron affinity because they ask for it. Người ta hỏi đó thì mình trả lời thôi. So, electron affinity, it's the energy release. Lượng năng lượng được thả ra khi nào vậy Việt Anh? What's the definition? Lượng năng lượng được thả ra khi hấp thụ một điện tử, tức là hấp thụ electron đó. So the energy release when a neutral atom absorbed an electron. Lượng năng lượng được thải ra, được phóng thích ra khi mà một cái nguyên tử trung hòa nó hấp thụ một electron. So basically, let's just say an X element, they absorb one electron, they become a they become a negative, they become an anion, and you can see energy released. Cái năng lượng được thải ra này. This is energy released. So that is the energy release you talk about. So what do they say? What's the trend? Vậy cái xu hướng trong là tuần hoàn là sao? It's a trend. Increases and then increases. Cái xu hướng nó y chang như là cái đoạn điện vậy. So the trend is similar. The trend seems similar to the electron negativity as well. Why? Tại sao cái xu hướng nó là giống y chang như cái đoạn điện? Because it's related. Tại vì nó liên quan. Think about this one. Bottom left, a lot of shells. It doesn't really want to gain more than one electrons, right? And also, it's very far away from the nucleus. So, it's actually easier to remove these electrons compared to this one, right? Nó sẽ dễ dàng hơn để lấy cái electron này ra nếu so sánh cái này. Tức là mình suy luận ngược lại, đó là nếu mà nó dễ dàng hơn nhiều để mà lấy này đi, tức là nó sẽ khó hơn nhiều để mà nó nhập vô đấy. Yeah. Okay, this one is hard. Okay, it's hard. Okay, cái phần này hơi khó. Okay, let's try once again.
energy released when a neutral atom absorbs an electrons. So bottom left, very low, go up, increases, go from left to right, increases. But I think you just need to know that this is a trend, okay? You cần biết được cái trend nó y chang như cái độ âm điện thôi. I don't really understand electronicity either. Thật sự là về trong y học mình không có cần cái đó. Chỉ cần độ âm điện đủ rồi. You do not need electronegativity, you need electronegativity only. So, now, metallic character, tính kim loại. So, metallic character. As you go from the right to the left, it becomes more metal. Đi từ bên phải sang bên trái nó sẽ trở nên kim loại hơn. And as you go from the left to the right, it becomes less metallic. Đơn giản nha. Vậy phi kim, tại sao nó phi kim? Phi kim có xu hướng gì? Phi kim thường có xu hướng là nó nhấp electron vô để nó trở thành ion âm. Còn kim loại thường có xu hướng nó mất electron đi, nó trở thành là ion dương. So metals have a tendency to lose electrons, to become negative ions. Trong khi while non-metals tend to động từ danh từ động từ đó. This is the verb is the noun. Tend to gain electrons to become positive ions. Okay. Và ngoài ra nó còn gì hay để nói không? Well, kim loại á thường là nó có xu hướng là biến thành laser và vì kim thường xu hướng là axit. So, of course, you put them in water, they become base. So normally metals react with water. Nó phản ứng với nước, they will become base. And non-metal can react with water to become acids. Đó cái xu hướng chung á, that's a general trend, okay? Anything else? Nó còn tính chất là thế nào? Kim loại thường là nó như thế nào? Đánh kim hơn, cứng hơn. Metals are often shiny and they are harder to break, I think. Okay, that's about metallic character, I think. So cũng chẳng nhiều thứ để nói cái này. There's not much to talk about it. Rồi bây giờ mối quan hệ giữa electronic structure và vị trí trong bảng tuần hoàn thì thầy đã nói rồi. I use electronic structures to talk about like where they are, you know, and the position. Vị trí nằm đâu? Where is it? And element properties, tính chất của cái nguyên tố đó. Okay, let's talk about it now. I think take the time to. Let me just see.
erase it and we'll see. Nhiều thứ quá này. So many things now. Take my drink. Now, okay, element properties. Okay, element properties means you have to go through each groups, okay? Tính chất của từng cái nguyên tố, tức là mình phải đi qua từng nhóm. Tức là nhóm 1 tính chất gì, nhóm 2 tính chất gì, something like that. Các nhóm vân vân. So we have to go to each groups. Let's start with group 1, really. Nói về từng group đi. Group 1A elements. Những cái nguyên tố của nhóm 1A thì sao? Group 1A elements, what do you think? Đấy, ngoại trừ trường hợp của hydrogen nha, except for hydrogen. Except hydrogen. Group 1A elements except hydrogen. Reacts strongly. Nó phản ứng rất là mạnh luôn á. React strongly with water to become, để trở thành gì? Dung dịch kiềm, to become alkaline solution. To become alkaline solutions. Nó trở thành những dung dịch kiềm. Dung dịch kiềm, alkaline solutions. Like for example, sodium, solid sodium, rắn nha, solid rắn nha, solid sodium react with water. Mình không biết cái này nó cứ OH. I don't want to write H2O. I write HOH. Nước thì ở thể gì? Liquid. Hay lỏng, liquid. It reacts. It becomes NaOH. Solution. S is solution. And then you have hydrogen gas. Hydrogen gas. And of course a lot of heat as well. Đương nhiên rất là nhiều nhiệt nó tỏa ra từ phản ứng này. A lot of heat. So here it gets an OH there, and then you have one H. But to balance out, I have to write half, okay? Để mà cân bằng lại thì mình viết 1/2 hoặc là nhân 2 và 1 ở đây thôi. You can write 2, 1 or 1, 1 half. It's fine. Okay. Remember, the sodium put in the water, it's like that. It runs around and it explodes. Nó nổ tung nha, nếu mà em có lượng lớn hơn. For potassium, solid potassium, you put in water. Đây là một cái phản ứng nguy hiểm.
It's a very dangerous reaction because as you move down, it's become much more reactive. Thì đi từ bên trên xuống bên dưới thì cái phản ứng của kim loại kia với nước nó trở nên rất là mạnh luôn á. Like this is solution. Sorry, should write here aqueous. AQ. Aqueous. Dung dịch. Aqueous. You get có nước. Aqueous. AQ and aqueous. And hydrogen. But this one is explosive. Nên coi video trên YouTube người ta làm thử, bỏ vô một cái nổ tung y chang lựu đạn vậy. If you put it in there, it explodes immediately, just like a grenade bomb. And don't even mention it go down. Đi xuống như bên dưới nó như có một bom nguyên tử. Just go down and explode very much. Loss of energy. Rất là năng lượng phóng thích ra luôn. Okay. Group 2. Where's slide? Group 2A. What is A means? Because you have group B as well. Nhóm B là cái nhóm chuyển tiếp. So group B is a transition metal in the middle. We don't talk much about it. Chúng ta không nói nhiều lắm về nó. We talk only about group A. Okay, nói về A thôi. Group 2A reacts slower. Nó sẽ phản ứng chậm hơn nha. Slower with water to produce aqueous alkaline solution. Nó sẽ phản ứng rất là chậm hơn với nước để tạo ra cái dung dịch kiềm. Okay. Like for example, you have magnesium, Mg. Magnesium will react with water, liquid. It will be quite slow, and become MgOH 2 times. So you need 2 water and you need H2 gas. It's aqueous. Calcium is even slower. Calcium nó sẽ hơi bị chậm hơn. Thực sự là calcium nó không quá, nó độ tan thấp, nó tan hơn trong nước mà nó phản ứng không nhiều. It's like I don't think that much. Okay. But very slowly. So nhóm 2 phản ứng với lại nước là bị chậm. As you go down, as you go to the other groups, well, they become non-metal. Okay, nó trở thành là kim loại hơn, mang tính phi kim hơn. Sorry. I don't think they react with water. Và nó sẽ không phản ứng nhiều với nước đâu. They don't react much with water. If you go to 3, 4, 5, 6, 7, 8, something like that. Okay. But what properties do they have? Nhưng mà chúng bên kia nó là những tính chất gì? Well, they have non-metal properties. Thì có những cái tính chất của phi kim. So what are they? Do you remember? Yes, you are allowed to use Google, but not in the exam. Yes, not in the exam.
Say again? Well, of course, if you move to the right, of course they become much less metal. Đương nhiên đi vào bên phải thì nó sẽ ít kim loại hơn nhiều rồi, ít kim loại, ít kim loại hơn nhiều. Okay, that's it, I think. Position, structure. Say again? Nó theo nguyên tắc lý thuyết thì nó vẫn có nhưng mà ít lắm. I think. Oh yeah, they do. Like for example, they do react with water somehow. Thật sự là có nha. For example, group 7A, we have chlorine. Ví dụ như chlorine gas ở group 7, they do react with water, nhưng mà nó là một phản ứng thuận nghịch và khá chậm. It reacts slowly, okay? It becomes HCl and HClO. And here's this. Nó tạo ra cái gọi là cái thuốc tẩy, cái mà dùng clo sụp vô nước xong nó hình thành cái này để diệt khuẩn. You just need to know that one, I think. To react glowing with water, you produce something that can destroy bacteria. Tiêu diệt vi khuẩn được. This is the one that can destroy bacteria because it's very reactive. Nó mang tính phản ứng rất là cao. Reactive. It's quite reactive. Okay. Anything else? I don't think so. Fluorine actually do react with water strongly, I think. Nhớ là fluorine phải có mấy nước khá là mạnh á. Bromine, not much. Iodine, no. Okay. Besides that, I don't think there's anything else. Bây giờ thì không nghĩ là còn gì khác rồi. Tất cả cái này hình như là, tất cả cái này đều có thể phản ứng với oxy. All of those elements can react with oxygen, except noble gas. Vì noble gas không phản ứng gì hết. Rất hiếm luôn á. Noble gas rarely react with anything. But the other ones, they all react with oxygen. So, metals. Say again. What do you say? Khí quý đúng không? Tại vì nó làm sao? Nó gọi là quý tộc. Nó không phải nha, chứ không hề hiếm nha. It's not rare. Noble gas is not rare. It's just noble. They don't want to react with anything else. So metals plus water plus oxygen will become metal oxide. Metal oxide. Metal oxides hay là oxy kim loại. So non-metals will react with oxygen gas, will become thường phải có xúc tác. You sometimes need catalyst. Normally you need catalysts for this reaction to happen. So non-metal plus oxygen, we will have non-metal oxide. Non-metal oxide. Nó gọi là oxit phi kim. Oxit phi kim và oxit kim loại. And metal oxide and non-metal oxide. Metal oxides, if you put them in water, cái metal oxide này nếu mà mình một số cái nó bỏ vô nước nó sẽ thành là bazơ, một số cái nó không tan nha. So some metal oxides can react with water and they become base, bazơ, bases.
bases. Buzzer như bases. Just some of them, okay? Không phải tất cả, not all of them, some of them. And non-metal oxide react with water, they become acid. Âm AE nha. Acid. Acids. Okay, just that. Simple. When we get the book, I'm sure we'll find more things to talk about. But for now, that's all I think for this part. We have chemical bonds next, isn't it? Yeah. Chúng ta có liên kết, những cái liên kết hóa học này, năng lượng kết dính, độ polarity còn là cái độ phân cực của một cái bonds, một cái liên kết, độ âm điện, intermolecular bonds. Cái đó hình như hồi đầu tiên mình đã học rồi. Cái sự mà intra và intermolecular forces ấy. Hồi cái bài đầu tiên mình đã học rồi. I remember we did this one when we learned about I think we did this one already. Yes. Độ phân cực, độ bond thì nó sẽ chia ra thì là non-polar covalent, polar covalent, ionic, something like that. You know? I think this one we already done. Thì nghĩ cái phần này là mình đã done luôn rồi. That's all. Fundamentals of inorganic chemistry. Gọi tên. Lần sau nó gọi tên nhé. Thật sự mình nghĩ là cái gọi tên này thầy đã có mấy cái video đó rồi, cho nên là có thể em sẽ coi cái đó được. I think I have the videos for this one, so you can go home and watch it. Already? I'll send you the video. Nhớ nhắc lại nha. Just remind me to send you the video of this one, those one, okay? What else? Do you have any question for today? Maybe? Sure? Okay, how about trying to tell me again about what I just said? Thử nói thì biết một vài khái niệm xem. Okay, talk about groups and periods. What do they mean? Nhóm và phân lớp có nghĩa gì? What are groups and periods? Louder, so we can hear. Group and periods. What are groups and what are periods? Nhóm là gì? Chu kỳ là gì? Nhóm thể hiện gì? Số lượng gì? Try to be louder. Số lượng gì? Số lượng electron trong nhóm ngoài trong cái phân lớp ngoài cùng một nguyên tố. Try to say that in English. What are groups? What is groups? Try again. The number of electrons in the outermost shell. In the outermost shell. Phân lớp ngoài cùng, outermost shell of sorry, say again. No, the outermost shell of an atom. Trên lớp ngoài cùng có một nguyên tử. Và lộn tùm lum mà. Okay, so what is periods? Chu kỳ là gì? What does it tell you? Có bao nhiêu? No, chu kỳ, cái period nó nói là có bao nhiêu cái lớp electron bên ngoài
bao xung quanh cái nucleus. So what is period then? Second, what is period? Periods means how many shells, how many shells, how many orbitals, how many layers of electrons, có bao nhiêu tầng electron, bao nhiêu electrons, how many layers of electrons, bao nhiêu tầng electrons around their nucleus, how many layers of electrons around the nucleus. Okay, so tell me about atomic radius. What is atomic radius? And what's the trend? Cái xu hướng của atomic radius là gì? Yeah, just say in the Vietnamese and then in English. Okay. Nó lớn lên em, trời ơi, sao nó vô được cái microphone, xong người ta nghe xong người ta lại phàn nàn là bạn này vẫn không tương tác, you know. Try to speak louder. Yes. Từ bên đây qua là bên nào? So it said in English. Atomic radius increases if you go from, yes, and from the left to the right, what happened? From the left to the right, it decreases. But why? You have to explain it. Đi từ trái sang phải thì cái dòng ngoài cùng của nó sẽ bị hút vô nhiều hơn. Tức là nhiều electrons, càng nhiều electrons hơn trong cùng một phân lớp thì lực hấp dẫn với các nguyên tử chứa proton càng lớn. Try that again. Try that in English. Say that in English. As you go from the left to the right, why does the atomic radius increases? Why? The number of protons increases and the number of electrons increases. What does it lead to? Nó dẫn đến điều gì? Cả hai đều tăng, nó dẫn đến điều gì? Nó tăng lực hút. It leads to an increase in lực hút attraction force. An increase in attraction force. So what does it lead to? Nó dẫn đến cái gì nữa? So the electron shell, vỏ electrons, the electron shell becomes smaller. The electron shell becomes smaller. Okay. All right. Good. Tell me about ionization potential. Năng lượng ion hóa. Ionization potential. What is that then? The energy required for năng lượng cần thiết để làm gì? Tách một electron từ một nguyên tử trung hòa. So the energy required to take one electron from the neutral atom. Okay, don't worry, this is a new knowledge. Đương nhiên là kiến thức mới, đương nhiên em sẽ bị khó với em rồi, it will be hard for you. Now, so what are isotopes then? Isotopes. Tổng phân là gì? This is something we did last time. What are isotopes then? Tổng phân là gì? Say that in English.
Try that in English. So isotopes means những nguyên tố mà có cái atomic mass khác nhau dù có số atomic number, số hiệu nguyên tử giống nhau. Try it. Elements that have the same atomic number but no, ngược lại. Okay, try again. What's isotopes then? And different. Example. Give some example, please. Just give examples about what's that? Lithium? Lithium 7, lithium 6, 3, and lithium 7, 3. Good. Hydrogen 1, deuterium 2, 1, tritium 3, 1, or carbon 12, 6, carbon 13, 6, or carbon 14, 6. Carbon 12, 6, 13, 6, 14, 6 yeah. Those things. So, what does isotopes share in common? They do share something in common. To share something in common. Nó chia sẻ cái gì đó chung với nhau. What do isotopes share in common? Isotopes có gì chung với nhau? They, of course, cái phản ứng hóa học của nó y chang nhau, nhưng mà tính chất vật lý của nó hơi khác xíu này. Their chemical properties are similar. Their chemical properties, những tính chất về hóa tính của nó giống nhau, nhưng mà physical nó không giống nhau lắm. The chemical properties are similar, tức là những phản ứng hóa học của nó cũng giống nhau luôn. So it means that the chemical reactions are exactly the same, but physical properties different. Tính chất vật lý sẽ khác nhau xíu. What does it mean? Like for example, H2 reacts with oxygen to become water, right? So if I have deuterium, nó là một dạng hydrogen, đồng phân của hydrogen thôi. Deuterium is an isotope of hydrogen. So if it reacts with water, you will have D2O. Nó cũng phản ứng với lại, nó phản ứng học y chang nhau nha, không khác gì nhau luôn. Nó chỉ khác nhau cái gì? Cái tính chất vật lý nó hơi bị khác nhau xíu, là độ nặng hay là khối lượng riêng hay là cái thứ. So basically the physical property is different. Okay. D2O nó là nước nặng á, heavy water, you know. D2O, the heavy water. Okay. Now let's try something else. You know how to draw electronic structures of different elements, right? You know how to draw it, electronic structure of different elements, right? We viết câu hình electron cũng nhiều yếu tố. Okay, I believe you. I do understand. I do think you understand. Yeah. I do think you understand. Now, tell me about atomic number and mass number. What do they mean? So A số Z, ý nghĩa của nó là gì? Yes. Try that in English. Atomic mass means
The number of protons plus the number of neutrons. Neutrons. How about atomic number? The number of proton in the elements. Very good. Good. Now, so tell me about electronegativity. Nói về đạm điện đi. Can you talk about it? And the trend as well. Xu hướng luôn. What is, okay, definition, định nghĩa đó. What is electronegativity first? How attractive an element or atom is to electrons around it. Cái sự hấp dẫn của một cái atom hoặc là một cái nguyên tố element to electrons around it, với những electron xung quanh nó. Try that again. Can you? What is electronegativity? The attraction, sự hấp dẫn. The attraction of an atom or element to electron around it. Sự hấp dẫn của một atom hoặc element với những electron xung quanh đó. Try that again, please. This is not something new. We did this one before. Good. Alright, I think that's good enough for today. See, you always have to reject your knowledge. But I understand you are in your last year, lots of things to learn. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.